Có những đêm bạn nằm trằn trọc không ngủ được. Không phải vì tiếng ồn bên ngoài, mà vì một tiếng ồn khác sâu hơn, dai dẳng hơn vang vọng trong tâm. Đó là tiếng vọng của những lo âu chưa được giải quyết, những vết thương chưa lành, những câu hỏi chưa có lời đáp. Bạn tự hỏi, vì sao mình mệt mỏi đến vậy? Vì sao bình yên lại xa vời như thế? Hôm nay, tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện. Không phải câu chuyện cổ tích hư cấu, mà là câu chuyện của chính chúng ta, của con người từ ngàn xưa đến nay. Câu chuyện về khổ đau và hành trình đi tìm con đường chấm dứt khổ đau. Đức Phật đã để lại cho chúng ta một kho báu của trí tuệ, nhưng kho báu đó không nằm trong sách vở, không giấu trong chùa chiền, mà nằm ngay trong từng hơi thở, từng bước chân, từng khoảnh khắc bạn đang sống. Nếu đây là lần đầu bạn đến với Phật dạy mỗi ngày, hãy nhấn đăng ký kênh và cùng nhau thực hành những lời dạy có khả năng thay đổi cuộc đời. Bởi biết đâu, chỉ một câu bạn nghe hôm nay cũng đủ làm nhẹ gánh trăm nỗi sầu trong lòng. Bạn biết không, Đức Phật không hứa với chúng ta rằng cuộc đời sẽ hết bão tố. Ngài chỉ trao cho ta một chiếc thuyền và cách chèo để băng qua sóng dữ. Chiếc thuyền ấy chính là tứ diệu đế bốn sự thật mầu nhiệm, khổ, tập, diệt và đạo. Đây không phải là giáo điều khô khan, mà là bản đồ để ta thoát khỏi mê lầm, giống như ngọn hải đăng dẫn đường cho con thuyền lạc giữa biển đêm. Khổ là gì? Không chỉ là những giọt nước mắt hay cơn đau thể xác. Khổ là cảm giác bất an khi ta sợ mất đi điều mình đang có. Là sự trống rỗng khi ta đạt được thứ mình từng ao ước, nhưng rồi nhận ra nó không mang lại hạnh phúc lâu dài. Là nỗi thất vọng khi người mình tin tưởng quay lưng. Là những ngày ta không biết mình đang sống vì điều gì. Một người phụ nữ từng kể với tôi câu chuyện của chị. Chị có đủ mọi thứ mà nhiều người mơ ước, một gia đình, công việc ổn định, tài chính vững vàng. Nhưng mỗi sáng thức dậy, chị vẫn thấy một khoảng trống lạnh lẽo trong lòng. Chị không hiểu vì sao, cho đến khi một biến cố xảy ra, mẹ chị qua đời đột ngột. Chính lúc ấy, chị mới thấy rõ sự thật, tất cả những gì chị bám víu, từ công việc đến tiền bạc, đều không thể thay thế một cái ôm ấm áp của mẹ. Đức Phật gọi đó là sự thật đầu tiên, đời là khổ. Không phải để chúng ta bi quan, mà để chúng ta thôi ảo tưởng. Khi bạn thấy rõ sự thật, bạn mới biết mình cần tìm điều gì. Giống như người đang bệnh, trước tiên phải biết mình bệnh gì thì mới có thể chữa. Nguyên nhân của khổ, Ngài chỉ ra là tập sự tích tụ của tham, sân, si. Ta đau khổ không chỉ vì những gì thế giới gây ra, mà vì cách ta phản ứng. Một lời chê bai có thể làn khói bay qua, hoặc là lưỡi dao đâm sâu, tùy vào cách ta giữ nó trong tâm. Một món đồ mất đi có thể chỉ là vật chất hư hỏng, hoặc trở thành vết thương khó lành, tùy vào cách ta bám víu. Hãy thử nhớ lại một lần bạn nổi giận, giận dữ. Thật ra, giống như cầm than hồng ném người, nhưng bàn tay mình lại bỏng trước tiên. Sự sân hận thiêu rụi bình yên bên trong, để lại tro tàn. Tham lam cũng vậy. Bạn tưởng mình sở hữu vật chất, nhưng thật ra vật chất sở hữu bạn nó chiếm chỗ trong tâm trí, trong giấc ngủ, trong cả sự tự do của bạn. Nhưng Đức Phật không dừng lại ở đó. Ngài cho ta hy vọng khổ có thể chấm dứt. Việc sự thật thứ ba là khi ta buông bỏ được tham, sân, si, tâm ta trở nên tĩnh lặng, như mặt hồ sau cơn bão. Đó không phải là trạng thái xa xôi, chỉ dành cho bậc thánh, mà là điều có thể xảy ra ngay bây giờ, trong chính hơi thở này, nếu ta biết dừng lại và nhìn sâu. Và để đi đến đó, ta cần đạo con đường dẫn tới giải thoát. Bát chánh đạo, 8 bước mà Đức Phật đã trao, không phải để bạn trở thành một con người khác, mà để bạn trở thành chính mình, bản thể không bị ràng buộc bởi sợ hãi hay mong cầu vô tận. Tôi nhớ đến câu chuyện của một người bạn từng mắc chứng lo âu suốt nhiều năm. Anh học cách ngồi yên mỗi sáng, chỉ tập trung vào hơi thở. Ban đầu, tâm trí anh như con khỉ chuyền cành, nhảy từ nỗi lo này sang ký ức khác. Nhưng dần dần, những khoảng lặng bắt đầu xuất hiện. Anh nhận ra, bình yên không đến từ việc xua đuổi mọi suy nghĩ, mà từ việc để chúng trôi qua, mà không nắm giữ. Bạn thấy không, con đường chấm dứt khổ đau không nằm ở chỗ thay đổi thế giới, mà ở chỗ thay đổi cách ta nhìn và sống trong thế giới. Chúng ta không thể ngăn mưa rơi, nhưng có thể học cách che ô. Không thể ngăn sóng biển, nhưng có thể học cách lướt sóng. Và khi hiểu điều này, bạn bắt đầu thấy một bí mật khác mà Đức Phật luôn nhắc nhở, mọi thứ đều vô thường. Không có gì tồn tại mãi, cả hạnh phúc lẫn khổ đau. Mọi thứ đến rồi đi như mây trên trời.
Vô thường là một sự thật khó chấp nhận, nhưng lại là chìa khóa mở cánh cửa tự do. Chúng ta thường muốn giữ mãi những gì đẹp đẽ và xua đuổi những điều khó chịu. Nhưng như dòng sông, không bao giờ ngừng chảy, cuộc sống không đứng yên, chỉ để chiều theo ý muốn của ta. Một đứa trẻ sẽ lớn lên, người thân sẽ già đi, một ngày nắng ấm cũng sẽ tàn, nhường chỗ cho cơn mưa. Nếu ta cứ cố giữ lại một khoảnh khắc, ta sẽ giống như người cố gắng nắm chặt một nắm nước, càng siết chặt, nước càng chảy ra khỏi tay. Một vị thiền sư từng kể câu chuyện về một người học trò yêu hoa lan. Anh ta trồng một chậu lan tuyệt đẹp, ngày ngày chăm sóc. Nhưng một buổi sáng, anh phát hiện hoa lan bị sâu ăn. Anh buồn rầu, tìm mọi cách cứu chữa, nhưng rồi một trận mưa lớn đã cuốn trôi cả chậu lan. Người học trò tuyệt vọng, đến tìm thầy và hỏi, thưa thầy, tại sao con chăm sóc hết lòng mà vẫn mất nó? Thầy mỉm cười, chỉ ra cửa sổ và nói, con thấy không? Cây cối ngoài kia cũng rụng lá, nhưng mùa xuân đến, chúng lại xanh tốt. Con chăm sóc hoa lan vì con yêu nó, không phải để nó sống mãi. Con buồn vì con muốn nó trái với bản chất của nó, và đó chính là khổ. Chúng ta đau khổ phần lớn vì không chấp nhận vô thường. Nhưng khi thực sự hiểu rằng mọi thứ đều biến đổi, ta sẽ bắt đầu sống trọn vẹn hơn trong hiện tại. Ta sẽ yêu thương nhiều hơn khi biết rằng một ngày nào đó người mình yêu sẽ rời xa. Ta sẽ trân trọng hơn từng giây phút khi biết rằng nó sẽ không quay lại. Và kỳ lạ thay, khi ta không còn bám víu, ta lại thấy bình yên. Một buổi chiều mùa thu, tôi đi dạo trong khu vườn nhỏ sau chùa. Lá vàng rơi lả tả, tiếng gió xào xạc. Một chú tiểu đi ngang, nhặt một chiếc lá, mỉm cười, thầy ơi, lá rụng đẹp quá. Tôi chợt nhận ra, lá rụng không phải là kết thúc, mà là một phần của vòng đời. Nó nuôi dưỡng đất, để mùa xuân cây lại đâm chồi. Cuộc sống cũng vậy, những mất mát, chia ly, khép lại một chương, nhưng lại mở ra một chương mới. Nhận ra vô thường, không khiến ta bi quan, mà khiến ta tỉnh thức. Nó giúp ta trì hoãn hạnh phúc cho một tương lai mơ hồ, đặt điều kiện khi nào, để rồi bỏ lỡ những khoảnh khắc đang có. Bạn không cần chờ đến khi có nhiều tiền mới thấy an lạc. Không cần chờ khi mọi chuyện hoàn hảo mới sống hạnh phúc. Bình yên bắt đầu từ việc chấp nhận mọi thứ như nó đang là, ngay bây giờ. Từ sự hiểu biết về vô thường, ta bước vào một sự thật sâu hơn nghiệp và nhân duyên. Mỗi hành động, lời nói, ý nghĩ của ta là một hạt giống gieo vào mảnh đất của cuộc đời. Những hạt giống ấy, dù nhỏ bé, cũng sẽ nảy mầm khi đủ duyên. Bạn mỉm cười với ai đó hôm nay, bạn gieo một hạt giống an vui. Bạn nổi nóng, mắng mỏ người khác, bạn gieo một hạt giống khổ đau. Và hạt giống nào cũng sẽ tìm cách lớn lên. Có người hỏi tôi, nếu mọi thứ vô thường, thì nghiệp còn nghĩa gì? Chẳng phải mọi thứ sẽ tan biến sao? Tôi nói, vô thường không phủ nhận nghiệp, mà làm rõ hơn trách nhiệm của ta với mỗi hành động. Bởi vì mọi thứ thay đổi, nên chúng ta có thể chuyển hóa. Một người từng phạm sai lầm có thể tu sửa. Một tâm hồn từng tổn thương có thể lành lại. Nếu nghiệp là hạt giống, thì vô thường là mùa xuân luôn cho ta cơ hội gieo trồng lại. Một người bạn của tôi từng nghiện rượu nhiều năm. Anh mất việc, mất gia đình, mất cả sức khỏe. Nhưng một lần, anh tình cờ nghe một buổi pháp thoại về nghiệp. Anh nhận ra, chính những lựa chọn hàng ngày đã tạo nên hiện tại của anh. Từ hôm đó, anh bắt đầu thay đổi từng chút, tập thể dục, học thiền, tìm việc mới. Nhiều người ngạc nhiên khi thấy anh khác xưa, nhưng tôi hiểu đó là sức mạnh của nghiệp kết hợp với vô thường. Khi ta thay đổi nhân, quả sẽ thay đổi. Nhân duyên cũng vậy. Những người bước vào đời, ta không phải ngẫu nhiên. Mỗi cuộc gặp gỡ đều là kết quả của những nhân duyên chồng chéo từ quá khứ. Có người đến để cho ta niềm vui, có người để dạy ta bài học. Có người ở lại lâu, có người chỉ ghé qua chốc lát. Khi hiểu điều này, ta sẽ bớt trách móc, bớt bám víu và trân trọng hơn mỗi mối nhân duyên mình gặp. Và khi ta nhận ra rằng mỗi nhân duyên đều có ý nghĩa, mỗi khoảnh khắc đều là cơ hội gieo hạt thiện lành, ta bắt đầu sống chánh niệm hơn. Chánh niệm không chỉ là ngồi thiền nhắm mắt, chánh niệm là có mặt trọn vẹn trong từng việc mình làm, từng lời mình nói, từng ý nghĩ mình khởi. Tôi từng chứng kiến một vị thầy rửa bát. Mỗi động tác của thầy nhẹ nhàng, không vội vàng. Tôi hỏi, thưa thầy đang nghĩ gì khi rửa bát? Thầy đáp, ta rửa bát để rửa bát, không nghĩ đến việc gì khác. Nếu ta rửa bát mà tâm đang ở chỗ khác, thì ta không thực sự sống trong giây phút này.
Câu trả lời ấy khiến tôi lặng đi. Bao nhiêu lần tôi làm việc gì đó mà tâm trí lại ở quá khứ hay tương lai, bỏ quên hiện tại ngay trước mắt. Chánh niệm giúp ta nhận ra những điều bình dị cũng có thể trở thành cánh cửa dẫn vào bình an. Một tách trà nóng, một làn gió mát, tiếng chim hót buổi sáng, tất cả đều là phép màu nếu ta thực sự hiện diện. Và khi sống trong chánh niệm, ta cũng bớt bị cuốn vào vòng xoáy của lo âu và hối tiếc. Từ chánh niệm, tâm ta trở nên mềm mại, và từ đó, lòng từ bi nở hoa. Từ bi không phải là thương hại, mà là sự thấu hiểu nỗi khổ của người khác và mong muốn giúp họ bớt khổ. Khi ta hiểu vô thường, ta biết rằng mọi người đều sẽ mất mát, đều sẽ trải qua khổ đau. Khi ta hiểu nghiệp, ta biết rằng mỗi người đang chịu quả từ những nhân họ đã gieo. Và khi ta có chánh niệm, ta biết cách nói và làm sao cho không làm tăng thêm khổ đau của họ. Từ bi và trí tuệ, hai đôi cánh không thể tách rời trên con đường giác ngộ. Nếu chỉ có từ bi mà thiếu trí tuệ, ta có thể biến mình thành kẻ yếu mềm, dễ bị cuốn vào cảm xúc, đôi khi làm hại chính mình và cả người khác. Nếu chỉ có trí tuệ mà thiếu từ bi, ta có thể trở nên lạnh lùng, xa cách, nhìn đời như một bài toán logic mà quên rằng phía sau mỗi câu chuyện là một trái tim đang đập. Đức Phật dạy rằng, từ bi là động lực, trí tuệ là định hướng. Một chiếc thuyền ra khơi cần gió để tiến lên, nhưng cũng cần bánh lái để không lạc hướng. Tôi nhớ một câu chuyện về một vị y sĩ trong thời Đức Phật còn tại thế. Một hôm, có một người bệnh nặng tìm đến xin thuốc. Thầy thuốc ấy rất thương người, lập tức dốc hết tiền mua thuốc quý cho bệnh nhân. Người kia uống thuốc, thấy khỏe hơn một chút, bèn bỏ đi ăn uống vô độ và bệnh tái phát nặng hơn. Khi gặp lại, người ấy trách vị y sĩ rằng thuốc không hiệu quả. Lúc ấy, vị y sĩ mới nhận ra, thương người thôi chưa đủ, cần có trí tuệ để hướng dẫn họ cách sống, cách dùng thuốc, để họ thực sự khỏi bệnh. Cũng như khi giúp người, nếu không kèm trí tuệ, đôi khi ta vô tình nuôi dưỡng sự ỷ lại hoặc thói xấu của họ. Ngược lại, trí tuệ không có từ bi sẽ biến thành lưỡi dao sắc lạnh. Một người có thể nhìn rõ bản chất của vấn đề, nhưng nếu không biết dùng lời nói đầy tình thương, sự thật ấy có thể làm người khác tổn thương sâu sắc. Từ bi giúp trí tuệ trở thành ánh sáng ấm áp, chứ không phải ngọn đuốc đốt cháy. Có lần tôi gặp một người bạn đang trải qua đổ vỡ hôn nhân. Cô đau đớn, mất phương hướng. Một số người khuyên cô phải mạnh mẽ lên, quên đi, sống vì bản thân. Nhưng lời nói đó khiến cô thấy mình như bị bỏ rơi giữa sa mạc. Tôi chọn cách im lặng ngồi cạnh, lắng nghe. Khi cô khóc xong, tôi mới nhẹ nhàng nói, chị không cần phải quên ngay, cũng không cần phải tỏ ra mạnh mẽ. Chị chỉ cần biết rằng nỗi đau này sẽ không ở lại mãi, và chị không đơn độc. Đó là từ bi, lắng nghe nỗi đau của người khác, và đó cũng là trí tuệ, nhắc họ về vô thường và sự thật rằng mọi vết thương đều có thể lành. Từ bi và trí tuệ giống như hai bàn tay. Một bàn tay nâng đỡ, một bàn tay chỉ đường. Khi cả hai hòa hợp, chúng ta không chỉ giúp người khác thoát khỏi khó khăn tạm thời, mà còn trao cho họ năng lực để tự đứng vững. Và cũng chính khi ta thực hành từ bi và trí tuệ với người khác, tâm ta được nuôi dưỡng, trở nên an định hơn. Thực hành từ bi không nhất thiết phải làm những việc lớn lao. Đôi khi, chỉ là một nụ cười với người bán hàng giữa trưa nắng, một lời hỏi thăm thật lòng, một tin nhắn bạn ổn chứ, gửi cho người lâu ngày không gặp. Mỗi hành động nhỏ bé đó như một giọt nước thấm dần vào mảnh đất khô cằn, nuôi dưỡng hạt giống thiện lành trong tâm ta và tâm người. Nhưng để từ bi không trở thành sự hy sinh mù quáng, ta cần trí tuệ. Trí tuệ giúp ta biết đâu là lúc nên giúp, đâu là lúc nên lùi lại, đâu là điều người kia thực sự cần, đâu là điều họ chỉ muốn nhất thời. Giống như việc cho một người đói một bữa ăn là cần thiết, nhưng dạy họ cách trồng lúa, nấu cơm mới giúp họ bớt khổ lâu dài. Trí tuệ trong đạo Phật không chỉ là kiến thức học được, mà là khả năng nhìn sâu vào bản chất của mọi sự. Nhìn thấy vô thường, ta biết không điều gì đáng để bám víu tuyệt đối. Thấy rõ nghiệp báo, ta hiểu rằng mọi hành động đều có hậu quả, và sẽ cân nhắc trước khi nói hay làm. Nhận ra tính không của vạn pháp, ta bớt chấp vào cái tôi, bớt tranh hơn thua, bớt khổ đau. Và rồi, khi từ bi và trí tuệ song hành, ta bắt đầu bước vào hành trình sâu thẳm hơn, hành trình giác ngộ và thức tỉnh tâm linh. Giác ngộ không phải là đích đến ở tận chân trời, mà là quá trình tỉnh thức ngay trong từng khoảnh khắc. Mỗi khi ta buông bỏ được một định kiến, ta đã giác ngộ thêm một chút.
Mỗi khi ta nhìn một người bằng đôi mắt thấu hiểu, thay vì phán xét, ta đã thức tỉnh thêm một phần. Có một ẩn dụ tôi rất yêu, giác ngộ giống như mặt trời đang bị mây che. Mặt trời chưa bao giờ biến mất, chỉ là chúng ta không nhìn thấy vì những đám mây tham, sân, si, sợ hãi và vô minh. Khi ta thực hành chánh niệm, từ bi, trí tuệ, từng đám mây sẽ tan dần và ánh sáng vốn có của tâm sẽ tỏa rạng. Một số người nghĩ rằng giác ngộ là trạng thái siêu phàm, tách biệt với đời sống thường ngày. Nhưng Đức Phật đã sống và dạy ngay giữa đời. Ngài không khuyên ta trốn chạy cuộc đời, mà mời ta sống giữa đời với một tâm, không bị đời cuốn trôi. Giác ngộ có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ, nhận ra cơn giận trước khi nó bùng lên, mỉm cười với chính mình khi lỡ sai, cảm ơn một ngày mới khi thức dậy. Và điều kỳ diệu là, khi ta bắt đầu thức tỉnh, thế giới xung quanh cũng đổi thay. Không phải vì thế giới thay đổi, mà vì cách ta nhìn nó khác đi. Một ngày mưa không còn là trở ngại, mà là lời mời thưởng thức tiếng tí tách trên mái nhà. Một lời chỉ trích không còn là mũi dao, mà là cơ hội hiểu rõ hơn về chính mình. Một cuộc chia tay không còn là kết thúc, mà là khởi đầu cho một hành trình mới. Giác ngộ không biến ta thành người khác, mà giúp ta trở về chính mình, phần sâu nhất, an lành nhất, không bị lay động bởi khen chê, được mất. Đó là nơi bình yên, không phụ thuộc vào hoàn cảnh, nơi tình thương chảy mãi không cạn, nơi trí tuệ sáng ngời như ngọn đèn không tắt. Và hành trình ấy không bao giờ là muộn để bắt đầu. Bất kể bạn đang ở đâu trong cuộc đời, giữa đỉnh cao hay vực sâu, chỉ cần bạn dừng lại, thở một hơi thật sâu, và chọn bước đi với chánh niệm, với lòng từ, với ánh sáng trí tuệ, thì bạn đã bắt đầu bước trên con đường của người tỉnh thức. Khi hành trình bước sang những chặng cuối, bạn sẽ nhận ra rằng mọi bài học từ khổ đau, vô thường, nghiệp báo, chánh niệm, từ bi, trí tuệ đều hội tụ về một điểm, sự trở về. Trở về với chính mình, không phải là quay lại con người cũ đầy lo âu, sợ hãi, mà là trở về với bản thể nguyên sơ, nơi bạn chưa từng bị tổn thương bởi những ảo tưởng của đời. Chúng ta dành cả đời chạy theo vô vàn thứ, tiền bạc, danh tiếng, tình yêu, sự công nhận, nhưng ít ai nhận ra, điều ta tìm kiếm không nằm ngoài kia. Mọi cuộc truy cầu bên ngoài đều kết thúc trong sự hụt hẫng, bởi thứ ta khao khát nhất, bình an, chưa bao giờ rời xa, chỉ là ta bỏ quên. Nó ở ngay trong từng hơi thở, từng bước chân, từng ánh nhìn, nhưng ta quá bận để nhận ra. Tôi nhớ có lần gặp một cụ già ngồi bên hiên chùa, đôi mắt sáng và bình thản lạ thường. Cụ nói, cả đời tôi đã đi nhiều nơi, tìm đủ cách để hạnh phúc. Tôi đã khóc, đã cười, đã mất mát, đã nhận được. Cuối cùng, tôi hiểu ra, hạnh phúc không ở đâu xa, nó ở trong tâm, khi tâm không còn đuổi theo hay chống lại điều gì. Câu nói ấy như một chiếc gương, soi vào bao nhiêu năm tháng, tôi mải mê đi tìm một cánh cửa mà không biết rằng mình đang đứng ngay trước ngưỡng. Sự trở về này không phải là hành động trong chốc lát, mà là một hành trình từng ngày, từng giờ. Mỗi lần bạn dừng lại giữa guồng quay hối hả, chỉ để nghe tiếng thở của mình, bạn đang trở về. Mỗi lần bạn chọn tha thứ thay vì oán hận, chọn yêu thương thay vì phán xét, bạn đang trở về. Mỗi lần bạn để cho một nỗi buồn trôi qua mà không cố bóp nghẹt nó, bạn đang trở về. Và rồi bạn sẽ nhận ra, khổ đau không còn là kẻ thù, mà trở thành người thầy. Mỗi mất mát dạy bạn biết quý trọng điều đang có. Mỗi thất bại dạy bạn biết khiêm nhường và kiên nhẫn. Mỗi giọt nước mắt tưới mát, hạt giống từ bi trong lòng. Đức Phật từng nói, không có bùn thì không có sen. Nếu bạn đang ở giữa bùn lầy của cuộc đời, đừng tuyệt vọng, đó chính là mảnh đất màu mỡ để hoa sen giác ngộ nở rộ. Khi tâm bạn bắt đầu sáng ra, bạn sẽ thấy cuộc đời như một dòng sông. Bạn không thể ngăn nước chảy, nhưng bạn có thể học cách bơi. Bạn không thể bắt sông chảy ngược, nhưng bạn có thể thuận theo dòng mà tìm lối ra biển lớn. Mọi biến cố rồi sẽ trôi qua, nhưng bạn sẽ ở lại, không phải ở lại như một nạn nhân, mà như một người tỉnh thức, biết dùng từng con sóng để đi xa hơn. Có người hỏi tôi, làm sao biết mình đã tìm được bình an thật sự? Tôi trả lời, khi bạn không còn quá lo sợ mất đi những gì mình yêu, và không còn quá ghét bỏ những gì mình không muốn, khi ấy bạn đã chạm vào bình an. Bình an không có nghĩa là không còn giông bão, mà là có một mái nhà vững chãi bên trong, để khi bão đến, bạn vẫn có nơi nương tựa. Và mái nhà ấy, chỉ bạn mới có thể xây. Không ai khác có thể làm điều đó thay bạn. Thầy, bạn bè, người thân,
Họ có thể trao cho bạn viên gạch, nhưng bạn phải là người đặt chúng đúng chỗ. Đức Phật đã chỉ đường, nhưng bạn phải là người bước đi. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Đừng chờ đến khi bạn bớt bận rộn, bớt mệt mỏi, bớt khổ đau. Bởi nếu chờ đến khi mọi thứ hoàn hảo mới thực hành, bạn sẽ chẳng bao giờ bắt đầu. Bình an không phải là phần thưởng sau cùng, mà là con đường bạn đang đi. Mỗi hơi thở chánh niệm, mỗi hành động từ bi, mỗi suy nghĩ tỉnh thức là một bước trên con đường ấy. Và khi bạn bước đi, bạn sẽ nhận ra, con đường không dẫn đến đâu cả, chính con đường là quê hương của bạn. Mỗi khoảnh khắc sống trọn vẹn chính là một khoảnh khắc đã đến nơi. Bạn không cần đợi thêm gì nữa để thấy mình đủ đầy. Hãy để lời nhắc này vang trong tâm bạn, bạn vốn đã có tất cả những gì cần để bình an. Đừng tìm bên ngoài, hãy quay về, thở sâu, mỉm cười và bước tiếp một cách chậm rãi, trọn vẹn, như thể mỗi bước là một lời cảm ơn cuộc đời. Vì cuối cùng, hạnh phúc không phải là đích đến, hạnh phúc chính là cách bạn bước đi. Và bình an không phải là món quà ở cuối đường, mà là từng hơi thở, từng ánh nhìn, từng nhịp tim bạn đang sống, ngay bây giờ. Có những khoảnh khắc trong đời, nếu bạn thật sự lắng nghe, bạn sẽ nghe thấy một tiếng gọi. Không phải tiếng gọi từ ai đó bên ngoài, mà là tiếng thì thầm từ sâu thẳm bên trong. Hãy tỉnh dậy. Tiếng gọi ấy vang lên khi bạn cảm thấy trống rỗng giữa những thành công rực rỡ. Khi bạn rơi vào bế tắc giữa một ngày tưởng như bình thường. Khi bạn chợt nhận ra rằng mình đã sống quá lâu mà chưa từng thực sự sống. Đó là lời mời quay về, là hồi chuông thức tỉnh mà cuộc đời đã gửi đến bạn từ lâu. Nhưng vì tiếng ồn của tham vọng, của sợ hãi, của những cuộc đua vô tận, bạn đã bỏ lỡ. Hôm nay, nếu bạn nghe được, hãy dừng lại. Dù chỉ một phút, chỉ cần một hơi thở sâu, một ánh nhìn vào chính mình, bạn sẽ nhận ra, bạn chưa bao giờ mất đi con đường trở về. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một khu rừng rộng lớn. Xung quanh là những con đường ngoằn ngoèo, dẫn bạn đi mãi mà không thấy lối ra. Đôi chân bạn mỏi, tim bạn nặng trĩu. Bạn muốn ngồi xuống và từ bỏ. Nhưng rồi, bạn nhớ lại, mình đã mang theo một chiếc la bàn. Chiếc la bàn ấy chính là chánh niệm. Khi bạn mở nó ra, kim chỉ nam luôn hướng về nhà. Con đường về nhà không phải là lối mới xuất hiện, nó luôn ở đó, chỉ là bạn quên nhìn. Bình an cũng vậy. Nó không phải là món quà mà ai đó ban cho bạn khi bạn xứng đáng. Nó vốn có sẵn trong bạn, ngay cả khi bạn đang đau khổ nhất. Giống như mặt trời vẫn tỏa sáng dù mây che kín, bình an vẫn ở đó dù tâm bạn đầy giông bão. Nhiệm vụ của bạn không phải là tạo ra bình an, mà là gỡ bỏ từng lớp mây mù của sợ hãi, giận dữ và bám víu. Đức Phật đã từng trải qua mọi khổ đau của kiếp người, sinh già, bệnh, chết, mất mát, thất vọng, cô đơn. Ngài không tìm thấy bình an bằng cách tránh né chúng, mà bằng cách nhìn thẳng vào chúng với trí tuệ và từ bi. Ngài dạy rằng, không có khổ đau thì không có giác ngộ. Giống như hạt giống cần bóng tối của đất để nảy mầm, tâm ta cần trải qua khổ đau để học cách buông bỏ và trưởng thành. Hãy tự hỏi mình, bạn đang nắm giữ điều gì mà làm bạn mệt mỏi đến vậy? Một ký ức cũ, một người đã rời xa, một giấc mơ chưa thành, một nỗi sợ không tên. Bạn có sẵn sàng, dù chỉ một chút, để buông nó xuống hôm nay? Không phải buông vì ép buộc, mà buông vì bạn nhận ra nó đã không còn phục vụ cho bình an của bạn nữa. Buông bỏ không có nghĩa là quên, cũng không phải là phủ nhận. Buông bỏ là cho phép mọi thứ trở về đúng vị trí của nó, quá khứ ở lại quá khứ, hiện tại được sống trọn vẹn, tương lai mở ra như một trang giấy trắng. Khi bạn buông bỏ, tay bạn sẽ nhẹ hơn để đón nhận điều mới. Tâm bạn sẽ rộng hơn để chứa đựng niềm vui. Và bạn sẽ thấy, thế giới xung quanh cũng bắt đầu thay đổi. Không phải vì nó thực sự thay đổi, mà vì đôi mắt bạn đã đổi khác. Bạn sẽ thấy một buổi sáng bình thường, cũng có thể là phép màu. Tiếng cười của một đứa trẻ cũng đủ để sưởi ấm cả ngày. Một giọt mưa rơi trên lá cũng đủ để nhắc bạn rằng sự sống luôn vận hành, bất kể bạn đang vui hay buồn. Nhưng hãy nhớ, bình an không phải là nơi bạn chỉ đến một lần rồi ở mãi. Nó là một thực hành, mỗi ngày, mỗi giờ. Mỗi lần bạn chọn lắng nghe thay vì phản ứng, bạn đang thực hành bình an. Mỗi lần bạn chọn yêu thương thay vì phán xét, bạn đang vun bồi bình an. Mỗi lần bạn chọn hiện diện thay vì chạy trốn, bạn đang nuôi dưỡng bình an.
Hãy để hôm nay là ngày bạn bắt đầu. Không cần một nghi thức lớn lao, không cần lời thề long trọng. Chỉ cần một hơi thở sâu và một quyết tâm, tôi sẽ quay về. Quay về với hơi thở, quay về với bước chân, quay về với trái tim mình. Vì một ngày nào đó, khi nhìn lại, bạn sẽ hiểu, tất cả những tìm kiếm, tất cả những mất mát, tất cả những giọt nước mắt và nụ cười, đều là những cánh cửa dẫn bạn trở về nhà. Và khi bạn bước qua cánh cửa ấy, bạn sẽ biết rằng mình chưa từng đi lạc. Vậy thì hãy hình dung, ngay giây phút này, bạn đang đứng trước ngã ba của cuộc đời. Một lối dẫn về con đường quen thuộc, nơi bạn tiếp tục sống như cũ, tiếp tục để nỗi sợ, sự nghi ngờ và thói quen cũ kéo bạn về vòng xoáy mệt mỏi. Lối còn lại là con đường chưa từng đi, nơi bạn chọn dừng lại, thở sâu và bước đi với một tâm mới. Con đường này không hứa hẹn sẽ dễ dàng, nhưng nó hứa sẽ dẫn bạn về chính mình. Hãy nhớ, không ai khác có thể bước đi thay bạn. Đức Phật đã để lại ngọn đèn, nhưng bạn phải là người cầm nó lên. Mọi lời dạy, mọi câu kinh, mọi cuốn sách chỉ là tấm bản đồ. Còn việc vượt qua núi cao, sông sâu, đêm tối, đó là phần của bạn. Nếu bạn không bắt đầu ngay bây giờ, bạn sẽ vẫn ở nguyên chỗ cũ, nhìn đời trôi qua như dòng nước chảy, để rồi một ngày nhận ra mình chưa từng thật sự sống. Tôi muốn bạn hình dung lại tất cả những giây phút đã khiến bạn đau, từng lần thất vọng, từng lần mất mát, từng giọt nước mắt bạn đã nuốt vào lòng. Hãy gom hết lại, đặt chúng vào đôi tay mình, cảm nhận sức nặng của chúng. Và giờ đây, hãy tưởng tượng bạn đang đứng bên một dòng sông tĩnh lặng. Bạn cúi xuống, thả tất cả xuống dòng nước, nhìn chúng trôi đi, không níu kéo. Chúng ra đi không phải vì bạn ghét bỏ chúng, mà vì bạn đã học xong bài học chúng mang đến. Khi đôi tay bạn trống, bạn mới có thể nhận lấy những điều mới mẻ. Khi trái tim bạn nhẹ, bạn mới có thể yêu thương không điều kiện. Khi tâm trí bạn tĩnh, bạn mới có thể nghe thấy tiếng gọi sâu nhất của đời mình. Đó là lúc bạn nhận ra, bạn không cần chờ bình an nữa. Bình an đã ở đây, và nó luôn ở đây, chờ bạn mở cửa bước vào. Cuộc sống này vốn mong manh và ngắn ngủi. Không ai biết mình còn bao nhiêu thời gian để yêu, để tha thứ, để sống trọn vẹn. Đừng để một ngày nữa trôi qua trong hối tiếc. Nếu bạn yêu ai, hãy nói ra. Nếu bạn mang ơn ai, hãy bày tỏ. Nếu bạn mơ ước điều gì, hãy bắt đầu. Đừng chờ điều kiện hoàn hảo, vì điều kiện hoàn hảo chính là bây giờ. Hãy đứng dậy, ngay bây giờ, không phải để chạy trốn, mà để bước về phía ánh sáng trong bạn. Bước bằng sự vững chãi của chánh niệm, bằng sự ấm áp của từ bi, bằng sự sáng suốt của trí tuệ. Đừng nghĩ đến việc sẽ đi bao xa, chỉ cần bước một bước, rồi một bước nữa. Mỗi bước, bạn đang rời xa nỗi sợ và tiến gần hơn đến sự tự do. Và hãy để lời này ở lại trong tim bạn như một hồi chuông không bao giờ tắt. Bạn không phải đi tìm bình an, bạn chính là bình an. Khi bạn sống như vậy, mọi nơi bạn đến đều trở thành ngôi nhà, mọi người bạn gặp đều trở thành thầy. Mọi khoảnh khắc bạn trải qua đều trở thành một phần của con đường giác ngộ. Ngày hôm nay, hãy bắt đầu, không phải bằng sự vội vã, mà bằng sự trọn vẹn. Hít vào thật sâu, cảm nhận mình đang sống, thở ra thật chậm, mỉm cười, và bước đi. Con đường đã ở dưới chân bạn từ rất lâu rồi. Vậy thì hãy để tôi đưa bạn vào một câu chuyện. Ngày xưa, có một người lữ khách đi ngang qua một sa mạc rộng lớn. Anh ta mang trên vai một chiếc túi nặng, bên trong chứa đủ mọi thứ, vàng bạc, châu báu, kỷ vật, cùng cả những viên đá vô nghĩa mà anh đã nhặt dọc đường chỉ vì không nỡ bỏ. Ban đầu, anh đi rất nhanh, nghĩ rằng sức mình đủ để gánh tất cả. Nhưng càng đi, đôi chân anh càng mỏi, hơi thở nặng nề, và mặt trời như thiêu đốt từng giọt sức lực cuối cùng. Một ngày kia, anh gặp một ông lão ngồi dưới bóng cây. Ông hỏi, con đang mang gì mà nặng thế? Lữ khách đáp, đây là những thứ quý giá của con không thể bỏ chúng. Ông lão mỉm cười, nếu chúng thực sự quý giá, chúng sẽ ở lại trong tim con, không cần phải gánh trên vai. Còn nếu chỉ là gánh nặng, con buông chúng xuống, con mới có thể đi xa. Lữ khách chần chừ, anh đã quen với việc mang theo tất cả, dù biết mình kiệt sức. Nhưng rồi, vì không thể đi tiếp, anh thử bỏ xuống vài viên đá vô nghĩa. Bất ngờ, bước chân anh nhẹ hơn. Anh tiếp tục bỏ bớt từng thứ, cho đến khi chỉ còn lại những gì thật sự cần thiết. Và anh nhận ra, hành trình bỗng trở nên dễ dàng và đẹp đẽ hơn.
Anh có thời gian để ngắm bầu trời, để cảm nhận gió mát, để nghe tiếng cát xào xạc dưới chân. Bạn thấy đấy, chúng ta cũng như người lữ khách ấy. Mỗi ngày, chúng ta mang trên vai biết bao gánh nặng, kỳ vọng, sợ hãi, hối tiếc, oán hận, những thứ tưởng chừng không thể rời bỏ, nhưng thực chất chỉ làm chậm bước chân ta. Chỉ khi buông xuống, ta mới đủ nhẹ để thấy được vẻ đẹp của hành trình. Buông bỏ không làm bạn mất mát, buông bỏ giúp bạn lấy lại tự do. Cũng như việc mở bàn tay không làm bạn nghèo đi, mà cho phép bạn nhận được nhiều hơn. Nếu bạn cứ nắm chặt một nắm cát, cát sẽ trôi qua kẽ tay. Nhưng nếu bạn mở lòng bàn tay, bạn có thể đón nhận cả một bông hoa. Có một điều Đức Phật luôn nhắc, không ai có thể rửa sạch tâm bạn ngoài chính bạn. Thầy, bạn bè hay một vị thiện tri thức có thể chỉ đường, nhưng bạn phải tự bước qua cây cầu của buông bỏ. Cây cầu ấy không dài, nhưng nhiều người không dám đi vì sợ phía bên kia là trống rỗng. Thực ra, phía bên kia là khoảng không rộng mở, nơi bạn không còn bị ràng buộc bởi quá khứ hay lo lắng cho tương lai. Và khi bạn buông bỏ, bạn sẽ phát hiện một điều kỳ lạ, bạn không chỉ nhẹ hơn, mà bạn còn thấy rõ hơn. Cũng như mặt hồ, chỉ phản chiếu bầu trời khi không bị khuấy động, tâm bạn chỉ phản chiếu sự thật khi không còn bị xáo trộn bởi những bám víu. Lúc ấy, trí tuệ bắt đầu hiển lộ, không phải trí tuệ của sách vở, mà là trí tuệ sống động của sự trải nghiệm. Hãy thử tưởng tượng, bạn đang đứng trước biển vào buổi bình minh. Mặt trời chưa ló dạng, nhưng bầu trời đã nhuộm một màu hồng nhẹ. Sóng vỗ nhịp nhàng, gió biển mát rượi. Bạn nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu và cảm nhận mình là một phần của tất cả. Không còn phân chia giữa tôi và thế giới ngoài kia. Chỉ có một sự sống đang thở, đang đập, đang trôi. Khoảnh khắc đó, bạn không cần gì nữa. Bạn đủ đầy, bạn tự do. Đó chính là hương vị của giác ngộ, không phải là phép màu xa vời, mà là sự hòa nhập hoàn toàn vào giây phút hiện tại. Và điều tuyệt vời là, bạn không cần chờ đến một ngày đặc biệt để có nó. Bạn có thể nếm trải ngay bây giờ, khi buông xuống, khi mở lòng, khi để mọi thứ là chính nó. Hãy bắt đầu bằng những điều nhỏ. Buông bỏ một lời trách móc. Buông bỏ một nhu cầu phải đúng. Buông bỏ một sự so sánh vô nghĩa. Mỗi lần bạn buông, bạn lại mở ra một khoảng không mới để bình an tràn vào. Và một ngày kia, bạn sẽ nhìn lại, mỉm cười, nhận ra mình đã đi xa hơn cả những gì từng dám mơ. Hãy tưởng tượng, bạn đang đứng trên một vách đá nhìn ra đại dương bao la. Sóng dưới chân bạn dội vào ghềnh đá, tung bọt trắng xóa như những dải lụa bạc trải dài đến tận chân trời. Trên cao, bầu trời chuyển màu từ xanh đậm sang cam ấm, ánh bình minh đang chậm rãi hé lộ. Mỗi tia nắng len qua những đám mây mỏng như bàn tay ai đó nhẹ nhàng chạm vào vai bạn, thì thầm, con vẫn đang ở đây, và con chưa từng mất đi. Biển trước mặt giống như tâm trí bạn, lúc lặng yên, lúc cuộn sóng. Có những ngày gió nổi, sóng dâng cao, bầu trời u ám, cũng có những ngày mặt nước phẳng lặng như gương, phản chiếu mây trời trong trẻo. Nhưng biển dù động hay tĩnh, sâu thẳm bên dưới vẫn là một khoảng lặng bất biến. Tâm bạn cũng vậy. Dù bên ngoài đầy biến động, sâu thẳm bên trong vẫn có một khoảng không tĩnh tại, nơi bình an chưa từng bị chạm đến. Bạn có thể đã quen sống trên bề mặt, để sống cuốn mình đi, để cảm xúc và hoàn cảnh quyết định hướng đi. Nhưng nếu một lần bạn lặn xuống sâu, bạn sẽ thấy sống trên mặt chỉ là ảo ảnh. Dưới đáy biển, mọi thứ tĩnh lặng, không bị thời gian hay giông tố làm xáo trộn. Khi thiền tập, bạn đang lặn xuống chính tâm mình, đi qua lớp cảm xúc ồn ào, lớp suy nghĩ hỗn loạn, để chạm vào tầng sâu bất động. Bầu trời trên đầu bạn cũng là một bài học. Dù mây đen kéo đến, bầu trời chưa bao giờ biến mất, mây chỉ che tạm thời, rồi cũng tan. Cơn mưa có thể rửa sạch bụi bẩn, nhưng không thể làm tổn thương bầu trời. Tâm bạn cũng vậy, mây của sợ hãi, mây của giận dữ, mây của nghi ngờ, có thể làm bạn tạm quên ánh sáng của mình, nhưng chúng không bao giờ phá hủy được nó. Ánh sáng ấy là trí tuệ và tình thương vốn có, chỉ chờ bạn gỡ bỏ từng đám mây để chiếu rọi trở lại. Đức Phật từng nói, tâm tĩnh lặng là mặt gương soi chiếu vạn vật. Nhưng gương chỉ phản chiếu rõ khi nó sạch bụi. Thiền tập, chánh niệm, buông bỏ, tất cả chỉ là những cách để lau sạch tấm gương tâm. Khi gương trong, bạn không còn bị méo mó bởi thành kiến, không còn bị nhuộm màu bởi định kiến và cảm xúc nhất thời. Bạn thấy sự thật như nó là, và từ đó bạn sống tự do.
có một ngọn hải đăng đứng trên mỏm đá, bất chấp mưa gió, sóng dữ. Ánh sáng của nó không chạy theo tàu, cũng không cố níu giữ tàu nào ở lại. Nó chỉ đứng đó, tỏa sáng, để bất kỳ ai trên biển cũng có thể tìm đường về. Hãy trở thành ngọn hải đăng của chính đời mình. Đừng tìm ai đó cứu mình, cũng đừng mong ai đó giữ mình lại. Hãy là nguồn sáng bất biến, để chính bạn và cả những người lạc lối có thể nhìn thấy và tìm về bến bờ bình an. Và rồi, khi bạn đã nếm trải mùi vị của sự lặng yên ấy, bạn sẽ nhận ra, bạn không cần kiểm soát biển, không cần xua tan mây, không cần chạy theo bất kỳ con tàu nào. Bạn chỉ cần đứng vững, sáng tỏ, và để mọi thứ đến rồi đi. Bình an không phải là khi sóng dừng, mà là khi bạn biết cách đứng vững giữa sóng. Hãy nhớ, ánh sáng trong bạn không bao giờ tắt. Dù đêm tối kéo dài, chỉ cần bạn còn thở, còn biết mình đang sống, bạn vẫn có thể thắp lại nó. Một hơi thở sâu, một cái nhìn trọn vẹn vào khoảnh khắc này là đủ để bạn quay về. Và khi bạn quay về, bạn sẽ thấy biển, bầu trời, ánh sáng, tất cả chưa từng rời xa bạn, bởi bạn chính là chúng. Vậy thì hãy bước vào phần sâu thẳm nhất của hành trình, nơi đêm tối của tâm hồn trải dài, tưởng chừng bất tận. Mỗi người trong chúng ta, dù mạnh mẽ đến đâu, cũng có những đêm dài không ánh sáng. Đó là những đêm bạn nằm thức, mắt nhìn trân trân vào khoảng không, cảm giác như cả thế giới đã quay lưng. Mọi tiếng động ngoài kia dường như xa lạ, và ngay cả tiếng đập của trái tim mình cũng trở nên nặng nề. Bạn cảm thấy mình như một con thuyền lạc giữa biển đêm, xung quanh chỉ là sóng cao và gió lạnh, không thấy đâu là bờ. Những đêm như vậy, người ta thường tìm cách đánh lạc hướng, bật nhạc thật to, vùi đầu vào công việc, hay tìm một ai đó để khỏa lấp khoảng trống. Nhưng Đức Phật dạy, trốn tránh chỉ làm bóng tối kéo dài. Bởi bóng tối không thể bị xua tan bằng cách quay mặt đi. Chỉ khi ta đủ can đảm nhìn thẳng vào nó, mang theo ngọn đèn của chánh niệm và trí tuệ, ta mới thấy rằng bên trong bóng tối vẫn có những hạt giống của ánh sáng. Đêm tối của tâm hồn không phải là dấu chấm hết, mà là khoảng lặng trước khi bình minh lên. Giống như mảnh đất phải trải qua mùa đông để chuẩn bị cho mùa xuân, tâm ta cần có lúc lắng xuống để sắp xếp lại, chữa lành và tái sinh. Nhưng để bước qua, bạn cần đi chậm lại. Bạn cần dừng mọi cuộc chạy trốn và quay vào bên trong. Hãy nhắm mắt và tưởng tượng bạn đang đi trên một con đường nhỏ xuyên rừng trong đêm. Không có ánh trăng, không có đèn, chỉ nghe tiếng lá khô xào xạc dưới chân. Bạn không biết phía trước có gì, nhưng bạn tiếp tục bước, từng bước một. Rồi ở một khúc quanh, bạn thấy xa xa một đốm sáng nhỏ. Đốm sáng ấy không đủ để soi cả khu rừng, nhưng đủ để bạn biết mình đang đi đúng hướng. Đó chính là chánh niệm, ánh sáng nhỏ nhưng bền bỉ, dẫn bạn qua những khúc tối của cuộc đời. Trong đêm tối ấy, bạn sẽ nghe rõ hơn tiếng thì thầm của tâm mình. Những nỗi sợ giấu kín, những vết thương chưa lành, những giấc mơ chưa dám thực hiện, tất cả hiện ra rõ ràng. Đừng vội xua chúng đi, hãy ngồi xuống bên ngọn lửa của hơi thở và lắng nghe. Bạn sẽ nhận ra rằng những điều ấy không đến để phá hủy bạn, mà để nhắc bạn về những phần của bản thân mà bạn đã bỏ quên. Và rồi, một khoảnh khắc nào đó, bạn sẽ thấy bóng tối không còn đáng sợ như trước. Bạn sẽ nhận ra rằng mình đã quen với nhịp thở của đêm, đã biết cách đặt từng bước chắc chắn trên con đường mờ mịt. Bạn đã học cách tự làm bạn với chính mình. Khi đó, bạn sẽ thấy một ánh sáng yếu ớt nơi đường chân trời, báo hiệu bình minh đang đến. Bình minh của giác ngộ không phải là một luồng sáng chói lòa làm biến mất mọi bóng tối. Nó đến nhẹ nhàng, từng chút một, như màu xanh nhạt hòa vào màn đêm, như những tia sáng đầu tiên chạm vào lá cây còn đẫm sương. Bạn không còn cảm giác hối hả muốn thoát khỏi đêm, bởi bạn đã hiểu, chính bóng tối mới làm bạn biết quý ánh sáng. Khi ánh sáng trải dài khắp không gian, bạn sẽ nhìn lại và thấy con đường mình đã đi qua, từng bước chân run rẩy, từng lần ngã gục, từng giọt nước mắt âm thầm, tất cả đều là một phần của hành trình. Không có chúng, bạn sẽ không bao giờ hiểu được ý nghĩa thật sự của bình an. Và đó là khoảnh khắc bạn biết mình đã bước sang một giai đoạn mới. Bạn không chỉ sống để tránh khổ, mà sống để hiểu, để thương, để tỏa sáng, ngay cả khi biết rằng sẽ có những đêm tối khác chờ phía trước. Vậy thì hãy để bình minh ấy mở ra trước mắt bạn. Bạn vẫn còn đứng đó, sau một đêm dài tưởng chừng vô tận. Hơi sương lạnh bám trên tóc, gió đêm vẫn còn vương lại chút buốt giá trên da.
Nhưng nơi đường chân trời, một vệt sáng mỏng như sợi chỉ bắt đầu xuất hiện. Ban đầu, nó nhỏ bé đến mức bạn không chắc mình có thật sự nhìn thấy hay chỉ là ảo giác. Nhưng rồi, vệt sáng ấy lớn dần, mạnh dần, và bầu trời từ từ đổi màu. Một làn vàng ấm áp len qua lớp sương mờ, chạm vào từng tán lá, từng gợn sóng trên mặt hồ. Những giọt sương long lanh bỗng hóa thành những viên pha lê nhỏ, bắt lấy ánh sáng và phản chiếu nó theo muôn vàn hướng. Tiếng chim bắt đầu vang lên đâu đó, như những nốt nhạc đầu tiên của một bản giao hưởng mới. Bạn nhận ra mình đã không còn run rẩy vì lạnh nữa. Không phải vì gió ngừng thổi, mà vì bên trong bạn đã bắt đầu ấm lại. Ánh sáng bên ngoài đánh thức ánh sáng bên trong. Một hơi thở sâu tràn ngập lồng ngực, mang theo mùi đất, mùi cỏ, mùi của một khởi đầu mới. Bạn thấy cơ thể mình nhẹ hơn, bước chân mình vững hơn. Lúc ấy, bạn hiểu, bình minh không chỉ là hiện tượng của thiên nhiên. Bình minh là một trạng thái của tâm. Nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào bạn quyết định mở mắt và nhìn thấy ánh sáng, ngay cả giữa trưa nắng gắt hay trong đêm mưa tầm tã. Bình minh là khi bạn chọn tha thứ cho một người, là khi bạn mỉm cười với chính mình sau một sai lầm, là khi bạn yêu thương mà không cần lý do. Đức Phật từng dạy rằng mọi sự thức tỉnh đều bắt đầu từ một khoảnh khắc tỉnh thức. Không cần đợi đến khi mọi thứ trong đời bạn hoàn hảo, bạn mới được quyền hạnh phúc. Bạn có thể bắt đầu ngay bây giờ bằng một hơi thở, một bước chân, một cái nhìn dịu dàng. Hãy để hình ảnh này khắc sâu trong tâm trí bạn. Bạn đứng trên một ngọn đồi, phía trước là cả một thung lũng rộng lớn đang dần bừng sáng. Con đường bạn đã đi qua vẫn còn in dấu chân, những dấu chân nặng nề, loạng choạng, nhưng mỗi một dấu chân đều dẫn bạn đến đây. Mỗi vết thương, mỗi mất mát, mỗi đêm dài đều góp phần tạo nên khoảnh khắc này, khoảnh khắc bạn nhận ra mình đã trở về nhà. Và rồi, bạn bắt đầu bước xuống con đường trước mặt. Không còn gấp gáp, không còn sợ hãi. Mỗi bước là một lời chào với mặt đất. Mỗi hơi thở là một lời cảm ơn với bầu trời. Bạn đi, không phải để đến một nơi nào khác, mà để sống trọn vẹn từng khoảnh khắc đang mở ra dưới chân mình. Bình minh của giác ngộ không hứa rằng từ đây bạn sẽ không bao giờ gặp bão tố. Nhưng nó trao cho bạn một sức mạnh mới, sức mạnh để đứng vững, để mỉm cười ngay cả khi mây đen kéo đến, để giữ ánh sáng trong tim, ngay cả khi thế giới xung quanh chìm vào bóng tối. Bởi vì giờ đây, bạn đã biết, bình an không phải là phần thưởng cuối cùng, mà là người bạn đồng hành trên suốt hành trình. Và bạn, dù ở đâu, dù gặp điều gì, vẫn có thể quay về với nó, như quay về với chính hơi thở của mình. Vậy thì hãy để đoạn cuối này trở thành một khúc ca nội tâm, vừa là lời tiễn, vừa là lời thề âm thầm giữa bạn và chính mình. Hãy tưởng tượng, bạn đang bước trên một con đường đất nhỏ, hai bên là những cánh đồng còn đẫm sương. Ánh sáng bình minh đã phủ lên khắp không gian một sắc vàng dịu, ấm như vòng tay, ôm trọn lấy mọi thứ. Mỗi bước chân bạn đặt xuống đất không còn nặng nề, mà nhẹ như đang bước trên mặt nước. Không còn tiếng ồn ào của thành phố, không còn tiếng thúc giục của thời gian, chỉ còn tiếng nhịp tim hòa với tiếng chim hót xa xa. Bạn cảm thấy mình không còn là một cá thể đơn lẻ. Bạn là một phần của hơi thở của đất, của nhịp chảy của dòng sông, của ánh sáng đang mở rộng khắp chân trời. Những điều bạn từng nghĩ là ranh giới giữa bạn và người khác, giữa bạn và thế giới, dần tan biến như sương mai dưới nắng. Bạn nhận ra, tất cả những gì mình từng tìm kiếm bấy lâu, hạnh phúc, bình an, sự hiểu biết chưa từng nằm ngoài kia. Chúng đã ở sẵn trong bạn, như hạt giống ngủ yên chờ mưa. Khổ đau chỉ là những mùa khô dài, và hành trình của bạn chỉ là một cơn mưa chậm rãi đánh thức hạt giống ấy nảy mầm. Và bạn tự hứa với chính mình, sẽ không còn quay lưng với chính cảm xúc của mình. Sẽ không còn chạy trốn khi bóng tối kéo đến. Sẽ không còn tìm kiếm bình an như một món đồ phải sở hữu, mà sẽ sống như thể mình chính là bình an ấy. Bạn hiểu rằng, từ hôm nay, mỗi bước chân bạn là một lời thề. Một lời thề sẽ đi với sự tỉnh thức, sẽ nói bằng sự tử tế, sẽ nhìn bằng đôi mắt đầy thấu cảm. Mỗi lần bạn ngồi yên là một lần bạn trở về với dòng suối bên trong, nơi không có sự phân biệt, nơi chỉ có sự lặng yên và bao dung. Và rồi, bạn ngẩng đầu lên. Trên bầu trời, mặt trời đã hoàn toàn lên cao, tỏa ánh sáng chan hòa khắp nơi. Nhưng giờ đây, bạn không còn bị mê hoặc bởi ánh sáng ấy như một điều gì ngoài tầm với. Bạn biết, ánh sáng đó và ánh sáng trong bạn là một.
Hãy để lời này vang vọng trong tim bạn như hồi chuông cuối cùng của buổi sáng. Tôi là con đường, tôi là người bước đi, tôi là nơi đến. Không còn khoảng cách, không còn chờ đợi. Bạn đã bắt đầu và bạn cũng đã đến nơi. Mọi thứ bạn cần để sống một đời tỉnh thức, an lành, đã luôn ở đây, trong chính bạn, từ trước khi bạn biết tìm kiếm. Và khi khúc ca này khép lại, bạn mỉm cười, không phải vì mọi thứ đã hoàn hảo, mà vì bạn biết rằng, chỉ cần một hơi thở chánh niệm, một bước chân vững chãi, bạn sẽ không bao giờ lạc đường nữa. Vậy thì chúng ta sẽ đi tiếp chậm rãi, nhưng chắc chắn, để mở rộng hành trình này thành một dòng chảy sâu hơn, nơi mỗi câu chuyện, mỗi hình ảnh, đều như một làn gió mới thổi vào tâm người nghe. Có một câu chuyện cổ của phương Đông kể rằng, một học trò tìm đến vị thiền sư nổi tiếng để cầu xin bí quyết giác ngộ. Cậu mang theo một cuốn sổ dày, ghi chép chi li tất cả những lời dạy của các bậc thầy mà mình từng gặp. Cậu nói, thưa thầy, con đã học qua rất nhiều pháp môn, nhiều kinh sách. Xin thầy cho con thêm một phương pháp để con đạt giác ngộ nhanh hơn. Vị thiền sư không trả lời, thầy rót đầy một tách trà cho cậu, rồi tiếp tục rót cho đến khi nước tràn ra bàn. Cậu học trò hoảng hốt, thầy ơi, trà tràn hết rồi. Thầy nhìn vào mắt cậu, bình thản nói, tâm con cũng giống như tách trà này, đã đầy ắp những ý niệm, kiến thức và khái niệm về giác ngộ. Nếu con không chịu đổ bớt, làm sao con có thể tiếp nhận điều mới? Câu chuyện ấy, nếu chỉ nghe qua, tưởng như đơn giản. Nhưng khi chiêm nghiệm, ta mới thấy mình chính là cậu học trò ấy. Chúng ta bước vào hành trình tìm kiếm bình an với một chiếc ba lô đã nhét đầy định kiến, kỳ vọng và mong muốn kết quả nhanh chóng. Nhưng sự thật là, để tìm được điều mình muốn, trước hết ta phải học cách đổ bớt, buông bớt gánh nặng, buông bớt những gì ta nghĩ mình biết, để tâm có chỗ trống cho ánh sáng đi vào. Buông bớt ở đây không phải là vứt bỏ mọi thứ, mà là đặt xuống những thứ không còn phục vụ cho hành trình của mình. Giống như một người leo núi, ban đầu họ mang theo rất nhiều đồ đạc, nhưng càng leo cao, họ càng nhận ra mình chỉ cần vài thứ thiết yếu. Mỗi món đồ bỏ lại là một bước nhẹ hơn, một hơi thở dễ dàng hơn và một tầm nhìn rộng hơn. Một lần, tôi gặp một người đàn ông trung niên trong một khóa tu ngắn ngày. Anh chia sẻ rằng đã nhiều năm anh sống trong giận dữ vì cảm thấy bị người thân phản bội. Anh mang theo nỗi hận ấy như mang theo một chiếc áo giáp, nghĩ rằng nó sẽ bảo vệ mình khỏi bị tổn thương lần nữa. Nhưng trong một buổi thiền, anh bất ngờ bật khóc. Anh nói, tôi chợt nhận ra, chiếc áo giáp này không bảo vệ tôi, nó chỉ khiến tôi mệt mỏi và cô độc. Và ngay sau khi buông xuống, anh thấy nhẹ nhõm như được giải thoát. Đức Phật từng nói, hận thù không bao giờ diệt được hận thù, chỉ có tình thương mới diệt được hận thù. Khi ta buông bỏ, ta không chỉ giải thoát cho người khác, mà quan trọng hơn, ta giải thoát cho chính mình. Nhưng để giữ được sự buông bỏ ấy, ta cần nuôi dưỡng một tâm chánh niệm sâu sắc. Bởi vì buông bỏ một lần thì dễ, nhưng giữ cho tâm không bám víu trở lại mới khó. Tâm ta vốn quen tìm chỗ dựa, và nếu không tỉnh thức, nó sẽ lại vô thức bám vào một điều khác. Chánh niệm giống như một người gác cổng hiền từ, nhưng tỉnh táo. Người gác cổng ấy không cấm đoán, nhưng nhận biết rõ mọi thứ ra vào. Khi niềm vui đến, ta biết đó là niềm vui. Khi nỗi buồn đến, ta biết đó là nỗi buồn. Khi giận dữ đến, ta biết đó là giận dữ. Và khi biết rõ, ta không còn bị chúng điều khiển. Hãy thử hình dung, tâm bạn như bầu trời, cảm xúc và suy nghĩ như những đám mây. Nếu bạn đồng nhất mình với mây, mỗi khi mây đen kéo đến, bạn sẽ nghĩ rằng bầu trời biến mất. Nhưng nếu bạn biết mình là bầu trời, bạn sẽ thấy mây chỉ đến rồi đi, còn bầu trời thì vẫn rộng lớn, bất động. Chánh niệm là sự nhắc nhớ cho bạn rằng bạn là bầu trời, không phải là mây. Có một người hỏi tôi, làm sao để tôi có thể duy trì được sự bình an giữa một thế giới hỗn loạn như hiện nay? Tôi trả lời bằng cách nhớ rằng thế giới bên ngoài không bao giờ hoàn toàn yên ả. Nếu bạn chờ thế giới yên, bạn sẽ chờ cả đời. Nhưng nếu bạn học cách giữ một khoảng tĩnh bên trong, thì dù ngoài kia là bão tố, bạn vẫn có thể đứng vững. Khoảng tĩnh ấy không cần lớn. Nó có thể là 5 phút ngồi yên trước khi bắt đầu một ngày. Là một buổi chiều tắt điện thoại, bước ra ban công ngắm hoàng hôn. Là một hơi thở sâu trước khi trả lời một tin nhắn khiến bạn bực mình. Khoảng tĩnh ấy giống như một nguồn nước ngầm, chỉ cần biết cách tìm, bạn sẽ luôn có thể uống để làm dịu cơn khát. Điều kỳ diệu là,
Khi bạn nuôi dưỡng được khoảng tĩnh ấy, mọi hành động của bạn sẽ trở nên khác. Lời nói của bạn sẽ chậm hơn, mềm hơn. Cái nhìn của bạn sẽ sâu hơn, rộng hơn. Người khác sẽ cảm nhận được năng lượng bình an từ bạn, và đôi khi, chỉ cần ở bên bạn, họ cũng thấy mình được xoa dịu. Đó chính là cách bạn lan tỏa bình an, không phải bằng những bài thuyết giảng dài, mà bằng chính sự hiện diện của bạn. Và khi đó, bạn sẽ nhận ra, bình an không phải là đích đến, nó là cách bạn đi. Mỗi ngày, bạn gieo một hạt từ bi, một hạt chánh niệm, một hạt buông bỏ. Rồi một ngày, bạn sẽ thấy cả khu vườn trong tâm mình rực rỡ hoa. Vậy thì ta sẽ tiếp tục bước, để hành trình này thêm đầy đặn, như một con sông dài, thu góp từ bao nguồn suối nhỏ, chảy mãi không dừng cho đến khi hòa vào biển cả. Có một câu chuyện về một chàng trai trẻ sống ở một ngôi làng nhỏ. Từ bé, anh đã mơ rời làng để đi tìm bí quyết hạnh phúc. Một ngày, anh nghe tin ở phương xa, có một vị thầy nổi tiếng, ai học được từ thầy đều tìm thấy an lạc. Anh thu xếp hành lý, mang theo ít tiền, quyết chí lên đường. Trải qua nhiều ngày đường mệt mỏi, cuối cùng anh cũng đến được ngôi chùa nơi vị thầy sống. Gặp được thầy, anh cúi đầu hỏi: "Thưa thầy, xin hãy chỉ cho con bí quyết hạnh phúc." Vị thầy mỉm cười, đưa cho anh một chiếc gương và nói: "Con hãy mang gương này đi, và mỗi khi nhìn vào, hãy hỏi, người trong gương hôm nay có mỉm cười không?" Chàng trai ban đầu nghĩ thầy đang đùa, nhưng anh vẫn làm theo. Mỗi sáng, anh soi gương và nhận ra, nhiều ngày mình cau có, vội vã, đôi mắt mệt mỏi. Anh bắt đầu tập mỉm cười thật sự, không phải nụ cười gượng, mà là nụ cười khởi từ lòng biết ơn vì được sống, vì còn thở, vì vẫn có cơ hội. Và điều lạ lùng là, từ khi nụ cười xuất hiện nhiều hơn, anh thấy tâm mình nhẹ hơn, công việc thuận hơn, các mối quan hệ cũng ấm áp hơn. Sau một năm, anh quay lại cảm ơn thầy, vì thầy chỉ hỏi: "Người trong gương hôm nay thế nào?" Anh đáp: "Người ấy không chỉ mỉm cười, mà còn biết cách trao nụ cười cho người khác." Hóa ra, bí quyết hạnh phúc không nằm ở đâu xa. Đôi khi, nó bắt đầu từ một nụ cười thật lòng, cánh cửa nhỏ mở vào khu vườn rộng lớn của bình an. Có những người nghĩ rằng để sống an lạc, họ phải rời bỏ thế giới, lên núi tu hành, cắt đứt mọi mối quan hệ. Nhưng Đức Phật từng dạy, chính trong đời sống này, giữa chợ đời ồn ào, giữa những người thân, đồng nghiệp, bạn bè, con vẫn có thể thực hành chánh niệm và từ bi. Một bà cụ tôi từng gặp ở một chợ nhỏ là minh chứng sống cho điều này. Bà bán rau mỗi sáng, nụ cười lúc nào cũng nở, lời nói nhẹ nhàng. Người ta thường ghé mua không chỉ vì rau tươi, mà vì sự ấm áp bà mang lại. Tôi hỏi bí quyết, bà chỉ cười. Mỗi lần bán một mớ rau, tôi nghĩ mớ rau này sẽ nuôi một bữa cơm sẽ nuôi một gia đình sẽ nuôi một ước mơ. Nghĩ vậy, tôi thấy hạnh phúc lắm. Bà cụ chẳng học qua sách thiền nào, chẳng tụng niệm công phu, nhưng sống trong chánh niệm và từ bi một cách tự nhiên. Bà hiểu, mỗi việc làm đều có thể là một bông hoa cúng dường cho đời. Đôi khi, ta tưởng mình cần thật nhiều kiến thức để sống tỉnh thức. Nhưng kỳ thực, điều ta cần hơn cả là sự hiện diện. Không phải hiện diện để kiểm soát, mà hiện diện để thật sự sống. Hãy nhớ lần cuối bạn ăn một bữa cơm trong vội vàng, vừa ăn vừa xem điện thoại, hoặc vừa ăn vừa nghĩ chuyện khác. Có lẽ bạn không cảm nhận rõ mùi vị món ăn, và khi bữa ăn kết thúc, bạn cũng không nhớ mình đã ăn gì. Giờ thử tưởng tượng, bạn ăn trong yên lặng, cảm nhận từng miếng cơm, từng hương vị, biết ơn bàn tay người nấu. Khi ấy, một bữa cơm bình thường cũng trở thành một nghi thức thiêng liêng. Cuộc sống không thiếu phép màu, thứ ta thiếu là đôi mắt để nhận ra chúng. Và đôi mắt ấy chỉ mở ra khi ta chịu dừng lại, quan sát và biết ơn. Một người học trò từng hỏi thầy: "Thưa thầy, con đã học chánh niệm, đã thực hành từ bi, nhưng đôi khi con vẫn thấy mình buồn và giận. Con làm sai chăng?" Thầy đáp: "Không sai. Con không cần phải biến mình thành một tảng đá không cảm xúc. Chánh niệm không xóa bỏ cảm xúc, mà giúp con ôm ấp chúng như người mẹ ôm đứa con đang khóc. Khi con biết mình đang buồn, con đã khác với lúc để nỗi buồn dẫn dắt. Khi con biết mình đang giận, con đã khác với lúc để cơn giận làm chủ." Những lời ấy nhắc ta rằng, giác ngộ không phải là trở thành một con người siêu phàm, mà là trở thành một con người thật, biết rõ mình đang trải qua điều gì, và chọn phản ứng bằng hiểu biết và thương yêu. Và như thế, từng câu chuyện,
từng hơi thở, từng nụ cười, trở thành từng viên gạch xây nên mái nhà bình an trong tâm. Mái nhà ấy không sợ mưa nắng, không lung lay trước bão tố, vì nó không được xây từ gỗ hay gạch, mà được xây từ sự tỉnh thức và lòng nhân ái. Vậy thì ta sẽ tiếp tục để mái nhà bình an không chỉ là một hình ảnh trong trí tưởng tượng, mà trở thành nơi người nghe có thể thật sự bước vào và ngồi xuống. Hãy tưởng tượng, giữa một ngày mưa lớn, bạn đang đứng ngoài phố. Gió quất vào mặt, mưa hắt vào người, quần áo ướt sũng. Bạn vừa mệt vừa lạnh, vừa mong tìm được chỗ trú. Đúng lúc ấy, bạn thấy một mái hiên nhỏ, ánh đèn vàng hắt ra ấm áp. Bạn bước vào, và cảm giác đầu tiên là nhẹ nhõm. Tiếng mưa vẫn rơi ngoài kia, nhưng ở đây, bạn không còn ướt, không còn run rẩy. Mái nhà bình an trong tâm cũng giống như mái hiên ấy. Bão tố ngoài đời không biến mất, nhưng khi bạn trú được trong sự tỉnh thức và từ bi, chúng không còn làm bạn chao đảo. Mái nhà ấy không cần xây bằng vật chất, vì nó được dựng bằng thói quen, quay về với chính mình. Mỗi lần bạn dừng lại, hít vào sâu, thở ra chậm, bạn đang bước vào mái nhà ấy. Có người hỏi tôi, nếu mái nhà này ở trong tâm, thì làm sao để xây nó? Tôi nói, bằng từng viên gạch chánh niệm, từng thanh kèo từ bi, từng mái ngói buông bỏ. Chánh niệm là nền móng. Không có nền móng, ngôi nhà sẽ sụp khi gió mạnh. Từ bi là bức tường, ôm lấy bạn và cả những người bước vào. Buông bỏ là mái ngói, che chở khỏi những cơn mưa phiền não. Khi bạn tập mỗi ngày, ngôi nhà sẽ dần hoàn thiện. Tôi nhớ một người phụ nữ đã mất chồng trong một tai nạn bất ngờ. Thời gian đầu, chị sống như người mất hồn, ngày nào cũng ngồi bên cửa sổ chờ một điều kỳ diệu. Nhưng rồi, chị bắt đầu tham gia một nhóm thiền. Ban đầu, chị chỉ ngồi yên và khóc. Sau đó, chị học cách quan sát hơi thở, cảm nhận sự hiện diện của mình trong từng phút giây. Chị nói, tôi nhận ra, mái nhà bình an này không phải để tôi quên đi nỗi mất mát, mà để tôi có nơi ôm lấy nỗi đau đó, không để nó cuốn trôi tôi đi. Khi nghe chị nói, tôi hiểu, bình an không phải là sự vắng bóng của khổ đau, mà là khả năng giữ mình nguyên vẹn giữa khổ đau. Mái nhà ấy, khi đã dựng xong, không chỉ là chỗ cho riêng bạn. Giống như ngọn đèn trong đêm, nó cũng soi đường cho những ai đang lạc lối. Có khi, chỉ một câu nói nhẹ nhàng, một cái nhìn không phán xét, một sự hiện diện đầy lắng nghe, cũng đủ để người khác cảm thấy họ được trú tạm trong mái nhà của bạn. Và khi họ ấm lên, họ sẽ tự tìm cách dựng mái nhà của riêng họ. Vì vậy, mỗi khi bạn quay về, mỗi khi bạn ngồi yên, mỗi khi bạn thở sâu, bạn không chỉ đang chăm sóc chính mình, mà còn đang góp phần làm thế giới này bớt lạnh. Và rồi, một ngày, bạn sẽ nhận ra, mái nhà bình an này không còn nằm ở một chỗ cố định nữa. Nó di chuyển cùng bạn. Bạn mang nó theo khi bước ra chợ, khi ngồi trên xe buýt, khi ở giữa cuộc họp căng thẳng. Bạn có thể trú vào nó bất cứ lúc nào, chỉ bằng một hơi thở và sự nhận biết. Lúc đó, bạn mới thật sự hiểu lời dạy, bình an không phải là nơi để tìm, mà là nơi để trở về, và nơi đó luôn ở trong bạn. Vậy thì hãy để chúng ta cùng bước ra hiên nhà của bình an ấy, và nhìn thế giới bằng đôi mắt đã được gột rửa bởi hành trình vừa qua. Bạn mở cánh cửa và bước ra. Tiếng mưa vẫn rơi ngoài kia, nhưng không còn gào thét như trước. Mỗi giọt mưa giờ đây như một bản nhạc chậm rãi, rơi xuống mái ngói, vỗ về mặt đất, tưới mát những mầm non đang nhú. Bầu trời xám không còn là dấu hiệu của u ám, mà là tấm nền dịu dàng để những tia sáng sắp xuyên qua trở nên rực rỡ hơn. Bạn hít một hơi thật sâu. Hơi thở ấy mang theo mùi đất ẩm, mùi gỗ và mùi cỏ vừa được gội sạch. Trong khoảnh khắc đó, bạn nhận ra rằng thế giới này chưa bao giờ chống lại bạn. Nó chỉ đang vận hành theo cách của nó, còn khổ đau của bạn đến từ việc bạn từng muốn nó vận hành theo ý mình. Từ hiên nhà, bạn thấy những con người đang đi trên con đường đất phía trước. Có người vội vã, có người chậm rãi, có người mang gánh nặng trên vai, có người đi tay không. Mỗi người mang một câu chuyện, một nỗi đau, một ước mơ. Bạn không còn muốn phán xét ai đúng ai sai, ai xứng đáng hay không. Thay vào đó, bạn cảm nhận một sợi dây vô hình nối mình với họ, sợi dây của sự đồng cảm, của hiểu biết rằng tất cả chúng ta đều đang tìm một mái nhà để trở về. Bạn nhớ lại những ngày mình lạc lối, những đêm mình rơi vào bóng tối, những khoảnh khắc tưởng như không thể bước tiếp. Và bạn mỉm cười, không phải vì những điều ấy dễ chịu, mà vì chúng đã đưa bạn đến đây.
đứng dưới mái hiên này, với một trái tim rộng mở hơn, một tâm trí tĩnh lặng hơn. Đôi mắt bạn đã đổi khác. Chúng không còn tìm kiếm điều gì ngoài kia để hoàn thiện mình. Chúng nhìn thấy cái đẹp trong những điều bình thường, giọt nước trên lá, tiếng cười của một đứa trẻ, bàn tay một người dìu người khác qua vũng nước. Bạn nhận ra, bình an không phải là đợi cho đến khi đời hết giông bão, mà là đứng ngay trong mưa và vẫn thấy được vẻ đẹp của từng hạt mưa. Từ hiên nhà, bạn bước ra đường. Mái nhà bình an vẫn ở đó, không biến mất khi bạn rời khỏi. Bởi bạn đã mang nó trong tim, và giờ đây, mỗi nơi bạn đi qua đều trở thành một phần của mái nhà ấy. Bạn biết rằng sẽ còn những ngày mưa, sẽ còn những đêm dài, sẽ còn những con đường lầy lội. Nhưng bạn cũng biết mình đã có một nơi để trở về, và nơi ấy không bao giờ khóa cửa với bạn. Bạn bước đi. Mỗi bước là một lời nhắc ta đang ở nhà. Vậy thì hãy để khúc kết này mở ra như tiếng chuông vang xa, chạm vào những tầng sâu nhất của trái tim người nghe. Bạn đang bước trên con đường đất còn vương chút bùn sau cơn mưa. Mỗi bước chân in xuống mặt đất như để lại một dấu ấn của sự hiện diện, một sự hiện diện không vội vàng, không hoảng hốt, không tìm kiếm gì thêm. Trên cao, mây dần tản ra, để lộ những khoảng trời xanh thẳm. Ánh sáng đổ xuống không chói chang, mà dịu như bàn tay của người mẹ chạm lên má đứa con vừa thức dậy sau một cơn sốt dài. Bạn dừng lại bên một gốc cây cổ thụ, thân cây xù xì, rễ ăn sâu vào lòng đất, cành vươn lên, ôm lấy bầu trời. Dưới bóng mát ấy, bạn nhận ra mình cũng giống như cái cây này. Những gì từng làm bạn đau, từng thử thách bạn, đã trở thành bộ rễ giúp bạn đứng vững. Những ước mơ, tình thương và sự tỉnh thức là cành lá, vươn ra để đón lấy ánh sáng. Tiếng gió khẽ luồn qua kẽ lá, mang theo mùi hương của cỏ mới mọc và của đất lành sau mưa. Bạn khẽ nhắm mắt, lắng nghe. Trong tiếng gió ấy, bạn nghe thấy lời nhắc nhở của cuộc đời. Con không cần phải trở thành ai khác, chỉ cần sống trọn vẹn là đủ. Và bạn hiểu rằng, con đường giác ngộ không phải là một đỉnh núi xa xôi, mà là cách bạn bước đi ngay bây giờ, với đôi chân trần cảm nhận từng hạt cát, với đôi mắt mở ra để thấy từng nhánh hoa ven đường, và với trái tim rộng để ôm trọn mọi vui buồn của đời. Bạn mở mắt, tiếp tục bước, nhưng mỗi bước giờ đây là một nghi thức thiêng liêng. Mỗi hơi thở là một lời cảm ơn. Bạn không còn sợ hãi bóng tối, vì bạn biết ánh sáng luôn ở bên trong. Bạn không còn tìm kiếm mái nhà ở đâu khác, vì bạn biết mình luôn mang nó trong tim. Rồi bạn mỉm cười, một nụ cười không hướng đến ai, cũng không để ai nhìn thấy, nhưng lại sáng hơn cả ánh mặt trời đang lên. Đó là nụ cười của một người vừa trở về sau một chuyến đi dài, vừa nhận ra rằng, thật ra, mình chưa từng rời xa nhà. Bạn tiếp tục đi, và ở mỗi nơi bạn đến, bạn để lại một chút bình an. Không cần lời hứa, không cần dấu hiệu, nhưng ai đi ngang qua bạn cũng sẽ cảm thấy, ở đây, có một người đang sống thật. Và thế là, hành trình vẫn tiếp tục, không có điểm dừng, nhưng cũng không còn gì phải gấp gáp. Vì bạn đã biết, mỗi giây phút này chính là đích đến, và bạn đã về nhà. Vậy thì ta sẽ để lời kết mở này trải dài, như dòng sông cuối cùng cũng đổ ra biển, nhưng vẫn tiếp tục chảy, hòa vào những con nước khác, để hành trình không bao giờ thật sự kết thúc. Có một câu chuyện thiền xưa kể rằng, một đệ tử hỏi thầy mình: "Thưa thầy, con đường giác ngộ dài bao nhiêu?" Thầy mỉm cười đáp: "Dài bằng chính cuộc đời con." Người học trò cau mày: "Thế khi nào con mới đến đích?" Thầy cười hiền: "Mỗi khi con dừng lại và thấy mình đang ở đây." Câu trả lời ấy lúc đầu có vẻ bí ẩn, nhưng càng sống, ta càng thấy đúng. Đích đến không nằm ở tương lai xa xôi, mà nằm trong từng khoảnh khắc bạn hiện diện. Mỗi khi bạn dừng lại, thở sâu, buông bỏ, tha thứ, bạn đã chạm vào đích đến. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng bên bờ một dòng sông lớn. Nước chảy miết, cuốn theo bao lá vàng, cành khô, và cả những mảnh rác nhỏ. Bạn đưa tay hớt lên một ngụm nước trong lành để uống. Dòng sông chính là cuộc đời, luôn chuyển động, luôn thay đổi. Có khi nước đục, có khi nước trong, nhưng nguồn chảy sâu bên dưới vẫn mát lành. Bạn không cần cố giữ một giọt nước, vì sông không bao giờ cạn. Bạn chỉ cần biết cách cúi xuống và uống, ngay khi mình khát. Hành trình tìm bình an cũng vậy. Bạn không thể gom cả bình an cho tương lai, để rồi đem ra dùng dần. Bạn chỉ có thể uống nó từng ngụm, từng hơi thở,
từng phút giây bạn chịu dừng lại để thưởng thức. Tôi từng gặp một cụ, ông ở một làng chài ven biển. Cả đời ông gắn với con thuyền nhỏ và mặt nước. Tôi hỏi, cả đời ra khơi như vậy, ông có bao giờ sợ bão không? Ông cười, sợ chứ. Nhưng tôi học được một điều, không thể ngăn bão, chỉ có thể học cách đọc gió và biết khi nào thì ra khơi, khi nào thì neo lại. Bình an cũng vậy, không phải lúc nào cũng ra khơi giữa sóng gió, đôi khi cần biết dừng lại, tìm nơi trú, chờ biển lặng rồi đi tiếp. Lời ông khiến tôi hiểu rằng, chánh niệm và từ bi cũng giống như kỹ năng của người đi biển, giúp ta biết khi nào nên tiến, khi nào nên lùi, và luôn giữ la bàn hướng về bến bờ bên trong. Khi bạn đi đến đoạn cuối của hành trình này, có thể bạn sẽ nhận ra một điều, tất cả những gì tôi đã kể, từ câu chuyện của người lữ khách, người bán rau, người mất mát, đến hình ảnh mái nhà bình an, biển, bầu trời, bình minh, đều chỉ là những tấm gương. Chúng phản chiếu những điều vốn đã có sẵn trong bạn. Tôi không trao cho bạn một con đường mới. Tôi chỉ nhắc bạn về con đường bạn đã và đang đi, từ rất lâu rồi. Bạn từng bước qua những ngày mưa, từng đi xuyên qua đêm tối, từng run rẩy trước cơn bão, nhưng bạn vẫn ở đây. Và việc bạn còn ở đây, còn nghe được những lời này, đã là một bằng chứng rằng bạn đủ mạnh mẽ để đi tiếp. Hãy mang theo những hình ảnh này như một hành trang mới. Mái nhà bình an trong tim, luôn mở cửa cho bạn trở về. Dòng sông của cuộc đời, luôn mát lành cho ai biết cúi xuống uống. Ngọn hải đăng bên bờ đá, kiên định tỏa sáng cho bất kỳ ai cần tìm đường. Cái cây cổ thụ, rễ bám sâu từ khổ đau, cành vươn rộng để đón ánh sáng. Và mỗi khi bạn thấy mình lạc lối, hãy nhớ, bạn không cần đi tìm thêm con đường nào khác. Chỉ cần dừng lại, quay về hơi thở, và bước tiếp, vì chính khoảnh khắc đó, bạn đã về nhà. Bạn bước đi, nhưng không còn là người ra đi tìm kiếm. Bạn bước đi như người đã tìm thấy. Và ở mỗi nơi bạn đặt chân, bạn gieo một hạt giống bình an, để rồi mai này, khi có ai đó mỏi mệt đi ngang qua, họ sẽ tìm thấy một bóng mát, một làn nước, một mái hiên, và biết rằng họ cũng có thể tiếp tục. Cuộc hành trình chưa bao giờ kết thúc, và cũng chưa bao giờ thiếu đích đến. Vì đích đến không ở đâu khác, ngoài chính bước chân này, ngay bây giờ. Bạn thở sâu, bạn mỉm cười, bạn đi tiếp. Và thế là, mọi thứ đã đủ đầy. Vậy thì ta sẽ tiếp tục, để những bước cuối cùng của hành trình này chất chứa đủ hình ảnh, câu chuyện và ẩn dụ, như một bức tranh trọn vẹn trước khi ta khép lại bằng lời thề tỉnh thức. Có một câu chuyện thiền kể rằng, một người lữ hành băng qua sa mạc, khát cháy cổ, kiệt sức. Anh nhìn thấy một giếng nước, nhưng khi múc lên, nước đục và đầy cát. Một vị ẩn sĩ đi ngang, mỉm cười bảo, hãy đợi. Người lữ hành bối rối. Nhưng tôi đang khát, tại sao lại đợi? Ẩn sĩ đáp, cát sẽ lắng nếu con để nước yên. Khi ấy, nước trong sẽ tự hiện ra. Câu chuyện này giống như tâm của chúng ta. Khi bị khuấy động bởi sợ hãi, tức giận, hoặc ham muốn, tâm trở nên đục, và mọi quyết định, mọi cái nhìn đều bị che mờ. Nhưng nếu ta biết ngồi yên, thở chậm, và đợi, tâm sẽ lắng. Khi tâm lắng, trí tuệ như nước trong sẽ hiện ra, và ta sẽ biết mình cần làm gì. Có lần tôi đến một ngôi làng vùng núi, nơi người dân sống giữa thiên nhiên, tách biệt với thành phố. Một buổi chiều, tôi cùng họ ngồi bên bếp lửa. Không ai nói nhiều, chỉ có tiếng củi nổ tí tách và mùi khói thơm. Một cụ già cầm tách trà nóng, mắt nhìn xa xăm, rồi nói chậm rãi. Ở đây, ngày nào cũng giống nhau, nhưng trong lòng chúng tôi không thấy chán. Vì mỗi ngày, chúng tôi đều uống cùng một tách trà, nhưng tâm thì khác. Lời cụ khiến tôi hiểu, hạnh phúc không đến từ việc thay đổi liên tục những gì bên ngoài, mà từ việc thay đổi cách ta hiện diện trong cùng một điều. Một tách trà buổi sáng có thể là phép màu, nếu ta uống nó bằng cả trái tim. Một người bạn của tôi từng mất tất cả trong một vụ hỏa hoạn, nhà cửa, tài sản, giấy tờ, kỷ vật. Tôi đến thăm, nghĩ rằng sẽ thấy anh gục ngã. Nhưng anh ngồi trước đống tro tàn, lặng lẽ nói. Tôi tưởng mình mất hết, nhưng thật ra, tôi vẫn còn thứ quan trọng nhất, khả năng bắt đầu lại. Câu nói đó động lại mãi trong tôi. Nó nhắc tôi rằng, vô thường không chỉ mang đi, mà còn mở ra. Khi một cánh cửa khép lại, một cánh cửa khác sẽ mở, nếu ta chịu bước tiếp. Bình an không phải là giữ mọi thứ mãi mãi, mà là biết mỉm cười khi đến lúc phải buông.
Có khi, bài học đến từ những điều nhỏ nhặt. Như một lần, tôi thấy một đứa trẻ thả chiếc thuyền giấy xuống con suối. Con thuyền chao đảo, bị cuốn đi rất nhanh, mất hút ở khúc quanh. Đứa trẻ không buồn, cũng không chạy theo. Nó chỉ mỉm cười, gấp thêm một chiếc khác và lại thả xuống. Tôi chợt nghĩ, chúng ta có thể học cách sống như thế, trao đi, để mọi thứ đi theo dòng chảy của nó, rồi tiếp tục tạo ra điều mới. Hãy tưởng tượng hành trình này như leo lên một ngọn núi cao. Ban đầu, bạn mệt, gió lạnh, đường dốc, nhưng từng bước, bạn mạnh hơn. Khi lên đến đỉnh, bạn thấy cả một thung lũng mênh mông dưới chân. Nhưng điều bất ngờ là, bạn không cảm thấy mình đã chiến thắng ngọn núi, mà thấy biết ơn nó, vì nếu không có dốc đá, gió lạnh và thử thách, bạn đã không học được cách đứng vững và kiên nhẫn. Cuộc sống cũng vậy. Bình an không phải là vượt qua tất cả để không còn khó khăn, mà là đi cùng tất cả với một tâm không bị cuốn trôi. Và rồi, khi hành trình này đưa bạn đến sát biển cả, bạn đứng đó, nghe tiếng sóng, hít mùi muối mặn và cảm thấy mình là một phần của thứ gì đó lớn hơn. Bạn nhận ra rằng, mọi câu chuyện, mọi giọt nước mắt, mọi nụ cười đều hòa vào nhau, như muôn con sông cùng đổ ra biển. Không còn ai là kẻ lạc lối, vì tất cả đều đang trở về. Bạn chạm vào ngực mình, nơi trái tim vẫn đập. Bạn nhắm mắt và nói thầm, như một lời thề. Tôi sẽ sống tỉnh thức, tôi sẽ quay về mỗi khi lạc lối. Tôi sẽ giữ mái nhà bình an trong tim, để không chỉ tôi trú ngụ, mà bất cứ ai cần cũng có thể tìm thấy một chỗ dừng chân. Bạn mở mắt, biển vẫn ở đó, con đường vẫn ở đó. Bạn bước tiếp không phải vì còn xa, mà vì đã về nhà từ lâu. Vậy thì hãy để đoạn cuối này như một tiếng chuông ngân dài, khép lại hành trình, nhưng không khép lại cánh cửa mà chúng ta vừa mở. Bạn dừng lại nơi bờ biển, mặt trời đang chìm dần xuống, để lại một dải ánh vàng pha hồng trải rộng trên mặt nước. Sóng nhẹ nhàng vỗ vào bờ, như những nhịp tim chậm rãi, vững chãi. Bạn hít sâu, cảm nhận hơi mặn của biển và làn gió mát lướt qua da. Bạn hiểu rằng, hành trình này chưa bao giờ là để tìm thấy điều gì ở bên ngoài. Nó chỉ để bạn nhận ra điều vốn đã ở bên trong, một không gian rộng rãi, sáng trong, không thể bị mất đi. Tất cả những câu chuyện, những ẩn dụ, những bài học mà bạn nghe chỉ là những ngọn đèn nhỏ, soi sáng con đường trở về với chính mình. Bạn khẽ mỉm cười, đặt tay lên ngực và thì thầm. Tôi đã về nhà. Từ nay, mỗi hơi thở của tôi sẽ là một bước chân trở về. Mỗi bước chân của tôi sẽ là một hạt giống bình an gieo xuống đời. Và mỗi ngày, tôi sống sẽ là một lời nhắc cho chính mình, bình an không ở đâu khác ngoài đây, trong tôi, ngay bây giờ. Mặt trời lặn hẳn, trời sẫm dần. Nhưng trong tim bạn, một mặt trời khác vẫn đang tỏa sáng, ánh sáng này không bao giờ tắt. Bạn quay lưng, bước đi, không còn tìm kiếm, không còn chờ đợi, chỉ còn sống. Và thế là, mọi thứ đã trọn vẹn.